Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Đế Lạnh Máy Chi. Trong cái chuyên mục chia sẻ cái kinh nghiệm sửa chữa những ban bệnh thực tế của cái máy điều hòa tủ lạnh máy giặt, thì hôm nay mình lại hướng dẫn các bạn sửa chữa một cái mạch của máy giặt Panasonic. Một cái ban bệnh mà mình nghĩ mình thấy là cũng khá là quen thuộc và cũng khá là nhiều cái vấn đề nằm ở đây, cho nên là mình làm cái video clip này để hướng dẫn các bạn và cũng như là chia sẻ cho các bạn cái cách để chúng ta làm sao để xử lý được cái ban bệnh này một cách chính xác và đúng kỹ thuật. Đấy, đó là cái lỗi gì? Cái máy này là bị bệnh cái lỗi báo lỗi U12. Lúc chế độ vắt thì nó sẽ báo lỗi U12. Rồi thì sau đây mình sẽ cắm máy vào cho các bạn xem là nó bị báo lỗi. Rồi sau đó mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách để chúng ta xử lý cái ban bệnh này nó như thế nào. Rồi, đầu tiên mình sẽ cấp nguồn cho nó. Rồi, phao phía ở đây mình nối tắt luôn. Rồi mình sẽ cấp điện cho nó luôn. Đó. Đó, các bạn thấy là nó báo lỗi U12 như này. Thì như các bạn đã biết thì cái ban bệnh này gì báo lỗi U12 chính là cái lỗi của cái công tắc cánh cửa. Thì đối với cái loại mạch của Panasonic ấy thì nó sử dụng cái gì? Các bạn để ý là sử dụng IC chứ không còn sử dụng cái công tắc từ như ngày trước nữa. Nó sử dụng một cái loại dạng IC từ. Đấy, cũng làm việc với nam châm nhưng mà nó là dạng IC. Đấy, chính vì nó là dạng IC thì các bạn một số bạn là chúng ta chưa nắm được thì chúng ta sẽ gặp phải khó khăn khi mà xử lý cái ban bệnh báo lỗi U12 của máy giặt Panasonic này. Thì còn nếu mà nó sử dụng cái gì? Cái công tắc từ dạng bóng thủy tinh như ngày trước thì các bạn khá là dễ dàng xử lý. Khi chúng ta thực hiện nối tắt cái công tắc đó lại là sẽ khỏi căn bệnh báo lỗi U12. Thế thì cái dạng IC này thì chúng ta sẽ xử lý căn bệnh nó như nào? Đấy. Thì ở đây đầu tiên mình sẽ giải thích cho các bạn cái nguyên lý làm việc của cái IC từ công tắc cửa này. Kể cả cái model mà cái gì máy mặt nghiêng thì cái bo nó bằng 2 ngón tay này, nhưng thực tế thì nó cũng chỉ là hoạt động nguyên lý dựa trên cái này thôi. Đấy, thì khi nào sửa chữa cái ban bệnh của cái máy giặt Panasonic 8,5 cân, 8 cân, 8,5 cân, 9 cân ở cái dạng mặt nghiêng đằng sau đó thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách chúng ta xử lý ban bệnh lỗi U12 của cái dòng máy đó, là của cái model máy đó. Đấy, thì sau đây mình xin giải thích cho các bạn cái nguyên lý làm việc. Trước tiên là các bạn muốn xử lý được một cái ban bệnh của một cái máy bất kỳ thì các bạn phải nắm vững được cái nguyên lý làm việc của nó. Khi các bạn đã nắm vững được nguyên lý làm việc rồi thì các bạn sẽ xử lý một cách rất là đơn giản thôi. Thì có nhiều bạn thì cũng lên mạng tham khảo thì chúng ta cũng nối tắt này nối tắt nọ, nhưng mà do là chúng ta không nắm được nguyên lý cho nên khi có nhiều cái trường hợp là chúng ta nối tắt vào rồi mà nó vẫn không được, thì chúng ta không nắm được cái nguyên lý sâu xa của nó thì chúng ta cũng sẽ không xử lý được cái căn bệnh báo lỗi U12 này. Rồi thì sau đây mình xin chia sẻ cho các bạn để chúng ta làm thế nào để chúng ta xử lý và chúng ta nắm được cái nguyên lý làm việc của cái công tắc từ này nó hoạt động như thế nào. Thì ở đây các bạn để ý này, các bạn để ý là có IC ở đây thì ngay chân IC các bạn sẽ thấy là gì? Gõ một con tụ C801, một con tụ C801 tụ dán hàn giữa cái gì? Giữa hai chân 1 chân 2 này. Thì con tụ dán này chính là con tụ lọc nguồn cấp, vì nó là IC cho nên hai chân này chắc chắn phải là chân nguồn cấp nên có tụ lọc nguồn. Đấy, các bạn thấy đường mạch to như này, cái phần đường mạch to này chính là chân mát, cái phần đường mạch nhỏ hơn này, hai cái đường mạch mà người ta hàn con tụ đấy
thì là gì? Chỉ là hai chân cấp nguồn của cho cái IC này. Thì cái chân còn lại mà đường mạch chạy này chính là cái chân tín hiệu báo về khi mà chúng ta đóng nắp máy xuống, nam châm hạ xuống. Khi mà nam châm hạ xuống thì cái chân này sẽ được nối xuống mát. Thì các bạn lần mạch các bạn thấy này. Đấy, đường mạch chạy từ đây, về đây, về đây, ra đây, vào đây. Và các bạn thấy là lên đây là mấy đường mạch trống này. Rồi lên đây sẽ gì? Sẽ vào con điện trở R801. Các bạn thấy nhá. Cái đường mạch nhỏ này chạy đến đây chính là cái đường báo về của cái công tắc cửa này, của cái IC cửa này. Thì các bạn thấy là gì? Nó chạy về đây và nó chạy vào gì? R801. Kích vào chân B của con bóng bán dẫn Q801. Và con bóng bán dẫn Q801 này, con transistor Q801 này chính là con gì? Chính là cái con transistor mà sẽ là gì? Sẽ làm việc liên quan tới cái tín hiệu an toàn cánh cửa. Thì con Q801 này nó là một con bóng bán dẫn thuận các bạn ạ. Đó, chính vì thế mà khi con IC này cái nam châm hạ xuống thì con IC này nó hoạt động. Thì nó sẽ nối cái chân này xuống mát. Nó sẽ đưa cái tín hiệu ở chân này xuống mát. Tức là gì? Tức là đưa tín hiệu ở chân B của con bóng bán dẫn Q801 này xuống mát. Đấy, và con bóng này là con bóng thuận cho nên nó sẽ gì? Nó sẽ đưa điện áp 5V từ chân E về chân C, đi qua điện trở R803 rồi kích về vi xử lý, báo hiệu về vi xử lý. Rồi, thế mục đích của con công tắc từ này chính là gì? Làm cho con bóng Q801 này hoạt động. Đấy. Vậy thì để xử lý cái trường hợp mà báo lỗi U12 này thì mình sẽ chỉ cho các bạn một cách ta thực hiện rất là đơn giản thôi. Mục đích cuối cùng của chúng ta chính là gì? Làm cho con bóng Q801 này nó hoạt động. Nó sẽ đưa cái điện áp 5V từ chân E về chân C, đi qua điện trở R803 này, báo hiệu về cho vi xử lý biết. Cho nên thì thay vì chúng ta không có IC này để thay thế thì chúng ta sẽ gì? Sẽ nối tắt cái điện trở R801 này, cái vị trí chân B này, chân B của con bóng bán dẫn Q801 này xuống mát. Thì ở đây các bạn để ý này. Tại vị trí R801 và R801 này, tại vị trí chân B của con bóng bán dẫn Q801 và điện trở R801 này. Đấy, thì có một con tụ. Các bạn để ý ở đây, ngay tại đây. Tức là cái gì? Cái đường tín hiệu từ IC này chạy về kích vào điện trở R801 để kích vào chân B của con bóng bán dẫn Q801 này thì có một con một con tụ điện, tụ dán. Các bạn nhìn đây có một con tụ dán C802 mắc ngay chân nó xuống mát để làm nhiệm vụ gì? Dập những cái xung nhiễu ở tại vị trí này xuống mát. Thế mục đích của chúng ta là chúng ta gì? Chúng ta sẽ nối mát cái chân B của con bóng bán dẫn này xuống mát để cho nó hoạt động. Như vậy thì mình chỉ cho các bạn một cách xử lý cực kỳ đơn giản, chỉ bằng một mối hàn thiếc rất nho nhỏ đã giải quyết được căn bệnh này. Bởi vì mục đích cuối cùng của chúng ta chính là làm cho con bóng bán dẫn này hoạt động. Mà con bóng bán dẫn này là bóng bán dẫn thuận thì chúng ta chỉ cần nối cái chân B của nó xuống mát là nó hoạt động. Rồi, như vậy là cách của mình là gì? Mình sẽ chỉ cho các bạn một cách thực hiện rất là đơn giản mà đúng kỹ thuật, không hư hỏng gì. Chúng ta sẽ gạt bỏ con tụ C802 này đi. Chúng ta sẽ hàn tắt nó lại. Khi chúng ta hàn tắt con tụ C802 này lại thì một chân ở dưới này là mát, một chân ở trên này là gì? R801 là chân B của con transistor này, cho nên chúng ta nối tắt nó vào, chính là chúng ta đang làm gì? Chúng ta đang nối cái chân B của con bóng bán dẫn này xuống mát. Vậy là nó hoạt động. Và nó sẽ đưa tín hiệu ở chân E 5V này đi qua điện trở, đi qua ở chân 5V ở chân E này về chân C và đi qua điện trở R803 kích về vi xử lý để vi xử lý nhận biết được là công tắc an toàn cánh cửa đã đóng. Rồi sau đây mình sẽ thực hiện cho các bạn xem. Chúng ta sẽ Chúng ta sẽ dùng một hàn, chúng ta gạt bỏ con C802 đi. Chúng ta sẽ nhấc bỏ luôn. Đó, mình sẽ gớt bỏ con đấy luôn. Và các bạn sẽ dùng thiếc, các bạn hàn chập cái vị trí, cái mối hàn của nó vào. Tức là chúng ta sẽ hàn tắt cái con tụ đó. Rồi, sau khi các bạn nối tắt cái vị trí tụ điện C802 như này, sau khi các bạn nối tắt một con tụ điện C802 bằng một mối thiếc như này,
Thì cái việc nối tắt của chúng ta như này thì hoàn toàn đúng với kỹ thuật và thiết kế của cái mạch Panasonic, bởi vì chúng ta không có làm thay đổi cái thiết kế của nó, mà chúng ta chỉ là gì, thay thế cái con bóng này làm việc, tức là lúc nào con IC này cũng làm việc. Chúng ta không thay đổi linh kiện gì cả, như vậy là chúng ta sẽ hoàn toàn đúng kỹ thuật và không thay đổi thiết kế của nhà sản xuất. Rồi mình cũng xin chia sẻ thêm một chút nữa là trong trường hợp mà các bạn nối tắt như này mà nó vẫn bị báo lỗi U12 thì các bạn có thể là sẽ nối tắt cái chân CE của con bóng Q801 này luôn. Nhưng theo mình khuyên là các bạn nên nối tắt con C802 này trước để chúng ta thực hiện cho con bóng bán dẫn này nó hoạt động trước. Nếu như nó không được thì có thể là con bóng bán dẫn này bị hỏng. Nếu bạn nào muốn thì chúng ta có thể kiếm một con bóng bán dẫn thuận khác để chúng ta thay thế. Nhưng nếu mà các bạn nào mà muốn nhanh mà chúng ta không có linh kiện thì chúng ta có thể nối tắt chân xe con bóng này cũng không sao cả. Vì thực chất là ở đây còn con điện trở R803 để bảo vệ an toàn tín hiệu về vi xử lý, tránh làm hư hỏng vi xử lý, cho nên các bạn không được phép đấu tắt qua con R803 này nhé. Mà các bạn chỉ cùng lắm là các bạn đấu tắt gì các bạn khi mà các bạn nối tắt C802 mà nó không được thì chúng ta sẽ nối tắt chân CE của con bóng Q801 này. Còn nếu bạn nào làm tốt hơn nữa thì các bạn có thể các bạn có thể thay thế con bóng bán dẫn Q801 này bằng một con bóng bán dẫn thuận khác. Rồi sau khi mình hoàn tất như này rồi, bây giờ mình sẽ kết nối các cái phụ tải nó vào và chạy thử cho các bạn xem. Rồi thôi mình bỏ cái bóng này đi, mình sẽ dùng cái bóng đèn to này. Rồi, như vậy là mạch điện đã thực hiện vắt và không còn báo lỗi U12 nữa. Đấy, các bạn thấy là động cơ đã chạy. Rồi, mình bấm tạm dừng. Rồi, như vậy là vừa rồi mình đã hướng dẫn chia sẻ với các bạn cách chúng ta xử lý cái ban bệnh lỗi U12 của máy giặt Panasonic. Và mạch điện đã thực hiện vắt thành công. Rồi mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Chúc tất cả các bạn thành công. Và nếu các bạn thấy video của mình hay và hữu ích thì hãy like để ủng hộ mình, like video để ủng hộ mình, cũng như là bạn nào chưa phải là thành viên của kênh Điện lạnh Machi thì bấm nút đăng ký kênh và biểu tượng rung chuông để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của Điện lạnh Machi. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Và mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.